không chỉ mỡ thừa mới nguy hiểm. Vị trí mỡ tích tụ trong cơ thể có thể quyết định bạn có nguy cơ ung thư cao hay thấp. Đây là một phát hiện khoa học mới nhất, mang tính đột phá từ năm 2025, mở ra những hiểu biết sâu sắc hơn về mối liên hệ phức tạp giữa cơ thể và bệnh tật. Thông tin này thách thức những quan niệm cũ về béo phì và sức khỏe, nhấn mạnh rằng không phải tất cả các loại mỡ đều giống nhau. Việc hiểu rõ sự khác biệt này có thể là chìa khóa để phòng ngừa ung thư hiệu quả hơn. Một nghiên cứu đột phá vừa được công bố trên tạp chí của Viện Ung thư Quốc gia đã phân tích mối liên hệ sâu sắc giữa phân bố mỡ và nguy cơ của 12 loại ung thư khác nhau. Đây là một công trình khoa học quy mô lớn, sử dụng các phương pháp tiên tiến để đưa ra những kết luận đáng tin cậy. Nghiên cứu này đã thu hút sự chú ý của cộng đồng y tế toàn cầu, cung cấp bằng chứng mạnh mẽ về tầm quan trọng của việc đánh giá không chỉ lượng mỡ mà còn cả vị trí của nó. Những phát hiện này có tiềm năng thay đổi cách chúng ta tiếp cận việc phòng ngừa và điều trị ung thư. Trong nhiều năm, chỉ số khối cơ thể hay BMI đã được sử dụng rộng rãi để đánh giá tình trạng béo phì và nguy cơ ung thư. Tuy nhiên, các chuyên gia y tế ngày càng nhận ra rằng BMI là một chỉ số quá thô sơ, không thể phản ánh chính xác tình trạng sức khỏe tổng thể. BMI không cho chúng ta biết mỡ nằm ở đâu trong cơ thể, điều này lại vô cùng quan trọng. Một người có BMI bình thường vẫn có thể có lượng mỡ nội tạng cao, trong khi một vận động viên có cơ bắp phát triển có thể có BMI cao nhưng lại rất khỏe mạnh. Để có cái nhìn toàn diện hơn, các nhà khoa học đã tập trung vào 5 vùng mỡ chính trong cơ thể. Đó là mỡ bụng, mỡ tạng quanh các cơ quan nội tạng, mỡ mông và đùi, mỡ gan và mỡ tụy. Mỗi loại mỡ này có những đặc điểm và ảnh hưởng khác nhau đến sức khỏe. Việc phân loại và nghiên cứu từng vị trí mỡ cụ thể giúp chúng ta hiểu rõ hơn về cơ chế gây bệnh. Điều này mở ra cánh cửa cho các phương pháp phòng ngừa và điều trị cá nhân hóa, hiệu quả hơn trong tương lai. Mỡ bụng, hay còn gọi là mỡ nội tạng, từ lâu đã được biết đến là yếu tố nguy cơ cho nhiều bệnh lý. Nghiên cứu mới xác nhận rằng mỡ bụng làm tăng đáng kể nguy cơ mắc ung thư nội mạc tử cung, ung thư thực quản và ung thư gan. Đây là một lời cảnh báo rõ ràng về tầm quan trọng của việc kiểm soát vòng eo. Tuy nhiên, một phát hiện bất ngờ là mỡ bụng lại có thể có tác dụng bảo vệ khỏi một số loại ung thư vú. Điều này cho thấy mối liên hệ giữa mỡ và ung thư phức tạp hơn chúng ta tưởng, đòi hỏi những nghiên cứu sâu hơn để làm rõ cơ chế này. Mỡ tạng và mỡ gan được xác định là đặc biệt nguy hiểm đối với sức khỏe. Sự tích tụ mỡ ở các cơ quan nội tạng và trong gan làm tăng đáng kể nguy cơ mắc ung thư gan. Tình trạng gan nhiễm mỡ không do rượu là một ví dụ điển hình cho thấy mối đe dọa này. Việc kiểm soát mỡ tạng và mỡ gan không chỉ giúp phòng ngừa ung thư mà còn cải thiện chức năng của nhiều hệ cơ quan khác. Đây là một mục tiêu quan trọng trong việc duy trì sức khỏe lâu dài. Trái ngược với mỡ bụng và mỡ tạng, mỡ mông và đùi lại mang đến những lợi ích bất ngờ. Nghiên cứu chỉ ra rằng mỡ ở vùng này có thể giúp giảm nguy cơ mắc ung thư vú và u màng não. Đây là một phát hiện rất thú vị, mở ra hướng nghiên cứu mới về vai trò bảo vệ của mỡ. Các nhà khoa học gợi ý rằng điều này có thể liên quan đến hormone estrogen. Mỡ ở mông và đùi có khả năng lưu trữ estrogen một cách an toàn, giúp điều hòa nồng độ hormone trong cơ thể và giảm thiểu tác động tiêu cực của chúng lên các mô khác. Các bác sĩ và chuyên gia y tế nhấn mạnh rằng không chỉ tình trạng béo phì nói chung là quan trọng, mà vị trí béo phì mới là yếu tố quyết định nguy cơ ung thư. Điều này thay đổi hoàn toàn cách chúng ta nhìn nhận về béo phì và các chiến lược phòng ngừa bệnh tật. Chỉ số BMI chỉ là một con số nhanh chóng, mang tính sàng lọc ban đầu. Sức khỏe thực sự của chúng ta phụ thuộc vào nơi mỡ tích tụ và cách nó ảnh hưởng đến các quá trình sinh học trong cơ thể. Việc đánh giá thành phần cơ thể chi tiết hơn là cần thiết. Mỡ thừa không chỉ là một khối lượng tĩnh mà là một cơ quan nội tiết năng động, sản xuất nhiều chất có hại. Nó làm tăng nồng độ estrogen và insulin trong cơ thể, hai hormone có thể kích thích sự phát triển của tế bào ung thư. Ngoài ra, mỡ thừa còn thúc đẩy tình trạng viêm mãn tính và sản xuất các hormone kích thích tăng trưởng tế bào. Tất cả những yếu tố này cùng góp phần tạo ra một môi trường thuận lợi cho sự hình thành và phát triển của các khối u ác tính. Tin vui là việc giảm cân, đặc biệt là giảm mỡ bụng và mỡ tạng, có thể giúp giảm đáng kể nguy cơ mắc nhiều loại ung thư. Ngay cả việc giảm một lượng nhỏ cân nặng, khoảng 5% trọng lượng cơ thể, cũng đã đem lại những lợi ích rõ rệt cho sức khỏe. Điều này mang lại hy vọng và động lực cho những người đang đối mặt với thừa cân, béo phì. Việc thay đổi lối sống,
Kết hợp chế độ ăn uống lành mạnh và tập luyện thường xuyên là chìa khóa để kiểm soát mỡ thừa và bảo vệ bản thân khỏi ung thư. Nghiên cứu này mở ra một hướng tiếp cận mới trong y học, không chỉ quan tâm đến cân nặng tổng thể, mà còn cần theo dõi sát sao sự thay đổi phân bố mỡ trong cơ thể. Điều này đặc biệt quan trọng trong việc điều trị béo phì và phòng ngừa ung thư. Các phương pháp đánh giá thành phần cơ thể như DEXA scan hoặc phân tích trở kháng điện sinh học sẽ trở nên phổ biến hơn. Chúng giúp các chuyên gia y tế đưa ra lời khuyên cá nhân hóa, tập trung vào việc giảm mỡ ở những vùng nguy hiểm nhất. Nghiên cứu này được công bố trên tạp chí của Viện Ung thư Quốc gia vào năm 2025, một trong những tạp chí khoa học uy tín hàng đầu thế giới. Thông tin đã được kiểm chứng và xác nhận bởi Medical News Today cùng nhiều chuyên gia ung thư hàng đầu. Điều này đảm bảo tính chính xác và độ tin cậy cao của các phát hiện. Chúng ta có thể hoàn toàn tin tưởng vào những thông tin khoa học được trình bày trong video này. Theo GPT 5.0, độ tin cậy của nghiên cứu này được đánh giá là rất cao. Việc công bố trên một tạp chí uy tín và sử dụng phương pháp di truyền hiện đại đã củng cố vững chắc các kết luận khoa học. Đây là một bước tiến lớn trong lĩnh vực nghiên cứu ung thư. Ứng dụng thực tiễn của nghiên cứu là rất rõ ràng, chúng ta nên chú trọng giảm mỡ bụng và mỡ tạng để phòng ngừa ung thư. Đây là một lời khuyên thiết thực và có cơ sở khoa học vững chắc cho mọi người. Hãy chăm sóc cơ thể mình một cách thông minh và khoa học. Kiểm soát mỡ bụng và duy trì một lối sống lành mạnh là những bước đi quan trọng để bảo vệ bản thân khỏi nguy cơ ung thư. Mỗi hành động nhỏ hôm nay đều góp phần xây dựng một tương lai khỏe mạnh hơn. Cảm ơn bạn đã theo dõi kênh Y học lối sống Việt Nam. Đừng quên đăng ký kênh để cùng khám phá thêm nhiều bí mật khoa học thú vị về sức khỏe. Chúng ta sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất, giúp bạn sống khỏe mạnh và hạnh phúc hơn mỗi ngày.